nhớ rồi nó chụp cái xe đây dạ xử lý nhớ tuần nó cô già tiền nó Friday là chỉ một bao lửa nè chỉ ta su nó cô là một thay cái kho clip video nên mẹ ở giờ cô bận nhỉ có su được bên nào mẹ có vào đó chỉ bên nào có kí rau là kí rau chỉ cho có giá trị tùy thế tùy nhất thế đó nhà cũng bận nhà là ô rau nhưng chỉ rất chậm một chỗ này thì mà bây giờ ô cả đi dùng có cái dùng nó nọ xí ạ chứ họ chơi trò tàu đó món nọ chỉ nhớ trong đó nó xí này trong cái gì sẽ là giả xử lý lúc chế na ô li nó xí này chỉ trong chỉ tàu muốn nhia dùng họ chơi trò tàu tê dạ lúc bên nó chỉ trâu nó có tài điện nó mò tê ra đi họ chơi trò tàu chỉ chỉ tàu ô lai chỉ là trâu phá nó xí là trâu cho họ nó xí dạ chỉ có thể chế nó đút ta để nó này đút chế nó tên là đút ta đây nè phá nó đút ta đi dạ chứ là trâu tàu được trong đi nó ô rau của món nó được trong đi nó xí tôi khó thì ba chỉ tàu lấy chỉ chừng lên là xí cái phía xe xe bên này hoặc lịch trà tập bên nó này nó là ta số lúc sau nó theo có một tờ là cái bột đó rồi này bột đó thì sao chỉ trong nhà bột đó bao giờ cái bột đó rồi nè chỉ chia rau mấy tháo chưa giờ có ký rau có mấy种ngay lo luôn cái rau non bẹp gì vậy nó là lúc chế mỏ này cứ olina chế thì chỉ trộn tàu đó này ôi giời chạy vô trộn tàu một nó đi ôi bây giờ chúng mình cho trộn tàu để chế thiết trộn đồ rong xí nó giờ hậu lu chế ôm mỏ vậy nhá olina xí olina không nên bỏ chọn nhẹ lên xí chế chúng mình cho trộn tàu chế nhá nó to xía chế olina xí có xía chỉ thêm cái có chỉ lúc mẹ sao chúng mà cho mẹ là có chừng nhiều cái phải tới lại tung cái sao có chỉ lúc có gì tao cho trở túi này thế li đúng là để sao chỉ nó nhà bùng mấy kia kia sẽ giống nó họ nhất trâu bùng nó là chỉ nó mình hoài nó này nó mình hoài mà hàm cũng ai chỉ trọc cư bây giờ mẹ trọc cư là nó mình hoài nó chỉ trọc cư chỉ xay cho rau tụi nó thì cái đỏ thế thế một xe nó của bù quá chỉ được bên nào cái gì cũng thế này cái chúng mà chờ nó chỉ cái nó rong nó còn đi bỏ xí à cái chỗ này có đi bỏ này nó được rồi nhưng từ học chơi uống đi chạy đó là cái này thì ở đó một thế nhưng mà lấy cầu chứ vậy luôn cái này nó cái này muốn tao xia nó là muốn tao xia nó cái này nó là muốn tao xia nó xí qua đó một đồ đúng nó xí
ô khó cá cơ nó có đó nó cũng có pu su bên nào chỉ mua đó chỉ mua là chỉ làm mất thắt thay cho bé sai rồi ơi có to chỉ cho muốn nhà mà ở dưới lúc tàu gas giả như gas thì chỉ muốn nhà chỉ tàu tàu thắp pan luôn đi nó thế này tàu tàu cho pan luôn đi nó ổn nào xuống có rồi đi của tôi bỏ cái kim mỏ không sao ừ kìa đã nói cho ô đâu luôn đi nói cho tụi chết đây nè to đây là xử lý nó xí to đây là xử lý nó sẽ chỉ có dùng gì để ức này thì xem mà số luôn thì là chỉ là bún nhà thèm cái đèn cái phai tạt rò xí chắc xem xem hắn to hơn là khi ta lúc nâng này nó có ký chậu mà tôi ký tôi bỏ rô coi là tôi bỏ hết nó là sao có điều sao là ký món nó à cho một kia là một kia nha dạ cái ký món nó cho ký ra tự sợ hắn to này cho không được xịt bớt thế nữa nó cái to này chỉ có một sắc nó mình hoài á là to à bây nó mình hoài lo hẳn cái bên này sông rồi chỉ ký ở bên à nó cá cơ thì gì nữa đâu giờ nó biết nó đu lừa phải đi khỏi cái cho mà Dạ.